Chào mọi người nhé. Hôm nay lại sửa con Sun House Mama này, một dòng nồi cơm điện tử mâm nhiệt nhé. Con này thì trước đó là thấy bác khách báo là cơm nó không ngon, nó kiểu như sống hay sao ấy. Bỏ đó lâu quá thì nó lại cắm lại không lên nguồn nhé. Mình chưa cắm nên là cũng chưa biết tình trạng nó như nào. Để mình kim điện này. Cắm êm du nhá, không có xi nhê xi nhớt gì cả. Đầu tiên là bác cứ check luôn cái dây cắm này nhá. Dây cắm này cứ đo thông mạch, đo thông mạch từng chân này. Hoặc cách đơn giản nhất là mình không phải là thợ thì mình thay một cái dây mới. Dây mà nhà đang sử dụng là cắm là thử xem có phải hỏng dây không. Mình đã thay cái dây khác này, đã đo nhá. Đấy, cắm cũng không lên này. Phải tháo ra xem bị làm sao nhá. Mình mở ra thì thấy đây, mở ra thì thấy rất nhiều xác dán nhé, không có con nào sống sót cả. Về đi vệ sinh sạch sẽ là nó sửa nhá, không mùi rất là hôi nhá. Đã vệ sinh xong nhá, mình làm những cái việc đơn giản trước, đó là đây, hai đường dây vào này, một dây thẳng đi thẳng vào mâm nhiệt nhá, còn một dây nó sẽ đi qua một cái cầu trì nhiệt để bảo vệ cái mâm nhiệt khỏi cái quá nhiệt gây ra bị sùi cháy đứt nhá. Này thì không nên đấu tắt nhá, nó chết thì nó phải có nguyên nhân nhá, phải tìm ra nguyên nhân của nó thì mình xử lý nhá. Mình sẽ đo này, đo để đo thông mạch nhá. Đấy, thằng đo mình có thể lấy cái đầu ghim này nó nhọn, mình đâm xuyên qua cũng được. Đấy, thế là cầu chỉ nhiệt nó ok nhá. Vậy nguồn đã vào đến mạch rồi, nguồn vào đến mạch rồi mà không lên nhá. Không lên thì có thể bị chết nguồn cấp trước nhá. Nguồn con này chạy IC PN8024 nhé, hoặc là cái dòng này nhé. Dòng này có một nguyên nhân nữa, đó là vẫn có nguồn nhưng mà nó có dây dẫn cụm dây dẫn lên vi xử lý ấy. Nó có đường zin đi và đường nguồn của nó bị đứt nhá, thì cũng không có nguồn cấp cho vi xử lý nhá. Và trước tiên là mình đang có mạch đây thì mình tháo ra, mình kiểm tra xem cái mạch nguồn ở đây là đã có nguồn chưa nhá. Chưa có nguồn thì mình sẽ xử lý ở đây. Mình quan sát này, theo mình quan sát thì mình thấy như sau này. Đây, thấy cái con điện trở cầu trì này, cấp nguồn này, đang có hiện tượng biến đổi màu này, thì khả năng cái con 20 ohm này, đỏ này, đỏ lâu đen 20 ohm này đang có vấn đề. Nếu mà nó đứt thì có thể con tụ là bị chết nhá. Tụ lọc nguồn 220V đấy, 310V DC này, và bản thân con IC này có vấn đề hoặc mạch này có vấn đề, nó sinh ra đứt nhá. Mình sẽ đo trực tiếp này.
Để thang đo 200 ohm nhá, đo điện trở xem đo không có đứt không này. Theo quan sát của mình nó bị cháy là mình đo hiện tại là không lên nhá. Lên 2k này. Thế nó có bị tăng cũng không lên nhá, vậy là đứt này. Hỏng nguồn nhá. Đứt cầu trì, đứt cái điện trở cầu trì này thì mình không lên thay không nhá, mình phải kiểm tra xem nó bị cái phần tử nào thì mình hãng thay nhá. Con mạch này mình nhìn còn zin nhá. Mạch nhìn qua thì vẫn còn zin đấy, chưa sửa chữa gì đâu. Từ đường nguồn này, từ đấy từ cọc AC này qua điện trở cầu trì 30 quên 20 nhá. 20 cấp vào này. Con AC nắn qua một con diode. Mình kiểm tra hết nhé, kiểm tra hết những cái thành phần này xem con nào bị nhé. Trước khi dò này nhá, các bạn có thể cắm, nó có thể thay cái điện trở cầu trì này rồi cắm qua bóng chống chập nhá. Mình nếu bóng đèn sáng thì mình sẽ kiểm tra những cái phần tụ lọc nguồn trước này, tụ lọc nguồn 310 mới IC nguồn nhá, còn không thì mình có thể đo nhá. Tụ thì mình cứ xin xem có bị phồng không, không bị phồng thì phồng kiểu nó lồi đít này này. Nên con này mình quan sát là không có hiện tượng phồng đít nhá. Mình sẽ đo xem một cái cuộn lọc L này nhá, ok nhá. Xem một cái cuộn lọc của cái mạch IC nguồn này cũng ok nhá. Cái con IC này thì nó có chân dương chung hết này, chân dương 310V là nó chung hết này. Và đây mình zoom này các bạn xem này. Đấy, chân này chung hết này. Còn 4 chân còn lại này, 4 chân này thì nó có hai chân này, hai chân này chung này, và hai chân này rời nhau này. Các bạn không biết thì các bạn có thể đo theo kiểu như là để thang đo thông mạch nhé. Thông mạch mình đo các chân qua lại nhé. Đấy là mình cũng không biết datasheet thôi. Còn biết datasheet thì mình tra ra xem chân GND ở đâu, chân VCC ở đâu, mình đo xem nó có bị thông nhá. Nhưng con này thì mình đo theo kiểu người mình không biết, mình đo qua thì không thấy hiện tượng gì nhá. Đây, một chân 310 mấy, các chân còn lại không vấn đề gì này. Các chân còn lại với nhau nhá, không vấn đề gì. Khả năng con IC này không chết nhá. Đấy là sửa theo cách sửa mò nhá. Vậy có khi nào là nó chết tự nhiên không? Cũng có thể nhá. Con này thấy khách báo là để nó chết, sau đến lúc cắm lên nó tự chết nhá. Đây mình thấy cái cuộn lở này nó hơi vỡ này. Đấy các bạn nhìn này, hơi lứt vỡ đấy. Hoặc là hai con tụ này có vấn đề nhá. Hai tụ này mạch kiểu này, hai tụ này có thể rất hay bị khô nhá. Mình có thể mình thay cái trở cầu trì này, mình test luôn hai con này luôn cũng được. Không thì mình bằng cách mình nhổ ra. Thì đây mình sẽ thay nhá. Thay trở cầu trì để cắm qua bóng chống chập để nó sáng thì mình xử lý nhá. Cái con điện trở cầu trì này thì mình có thể thay từ cái giá trị từ 20 ohm này, như con này zin 20
lên đến tầm tầm 100 ôm nhá. 100 ôm là rất là lớn đấy, còn bình thường mình chỉ thay đến 82 ôm là nó cao lắm rồi. Đấy. Mình sẽ thay vào để cắm vào bóng chống chập xem nó có sáng nhá. Không thì các bạn không muốn thay thử ấy thì mình nhỏ hai con tụ này mình đo xem không bị khô không nhá. Thì mình sẽ thay chổi cầu chì này và cắm thử nhá. Đã thay chổi cầu chì này, cắm qua bóng chống chập này. Đấy, bật lên sáng trắng này. Chứng tỏ là đang có thành phần đang bị sáng, bị chập nhá. Mình sẽ nhổ hai con tụ này ra nhá. Mình đã nhổ ra này, các bạn nhìn này. Đấy. Chân mình chân con tụ này mình thấy có vết gì sét nhá. Khả năng là cái tụ này nó bị khô nhá. Bây giờ mình đã tháo ra này. Khi đó mình cấp nguồn nhá, các bạn nhìn xem bóng có còn sáng không nhá. Đó, thì các bạn nhìn này, bóng đã hết sáng này. Đấy, thế là thay hai con IC tụ này là khả năng là ok nhá. Cái này nó đang là tụ 4,7 UF 400V. Đây cũng 4,7 UF 400V. Mình thì cũng vẫn có tụ 4,7 để sửa quạt nhiều ấy, nhưng mà mình sẽ thay cái tụ 10 UF nhé. Thì cái tụ này mình sửa nhiều rất thấy là nó hay bị khô nhá. Khô sinh là nó chập nhá. Nên là mình sẽ thay tụ 10 UF 400V vào để test cho mọi người xem nhé. Mình thay cái này xong nhá, các bạn nhìn này. Mình nhấc lên nó có một cái đoạn hở này. Mình sửa nhiều thì mình thấy có hiện tượng những cái tụ nó bị lắp kịch chân rồi nhá. Mà nếu mà là không phải chân đồng ấy thì nó rất hay bị cụt chân nhá. Nó nước hoặc hơi ẩm nó tụ ở dưới chân này nó không thoát đi được này. Mình cái tụ nó xít xuống là hay bị kiểu oxy hóa ngầm nhá. Mình không nhìn thấy nhá. Nên mình cũng nên tụ nó để hơi cao này. Do cái phần này nó vẫn còn không gian nên mình để nắp cái tụ nó hơi dài một chút nhá. Thì dung lượng nó sẽ sử dụng được lâu dài hơn. Đây nhá, mình sẽ bật lên này. Và đây có con 7805 này. Đây này. Con 7805 này, mình sẽ đo xem nó chân giữa chân zin đi nhá. Và đo xem nó có nguồn không nhá. Bật lên này. Đo nhá. Đo 20V này. Đo chân giữa là chân zin đi này. Hơi che. Đây các bạn nhìn 12V chưa? Mình đo cẩn thận nhá, không chập chân nhá. Đấy, các bạn nhìn này, nó hơi hướng dây tí. Đo lại nhá. Đã có 5V này. Ok luôn nhá. Vậy là đã xong phần nguồn nhá. Mình cắm vào là khả năng nó sẽ lên luôn đấy. Tiện thì mình sẽ đo kiểm tra luôn cái cảm biến này nhá. Cái cảm biến này mình đo ở nhiệt độ bây giờ là 21 độ C nhá. 21 độ C là 115,4K, tức là ở nhiệt độ tiêu chuẩn của nó đo nó khoảng 100K. Con này khách đang báo hiện tượng là không chín cơm.
bảo kêu là nó bị phải dí, phải đặt vật kê lên trên lắp, mà con này mình không thấy hiện tượng là bị bung nhá, nên là mình sẽ lắp vào cấp nguồn để xem nguồn nó lên như nào đã, rồi sau đó mình sẽ test nước xem là nó có bị sống hay khê thì không nhá. Mình cắm quả bóng chống sập nhá, bật lên này, bạn nhìn này, đã lên này nhá, không có hiện tượng chập cháy này nhá. Mình sẽ cho một chút nước ở đây mình test nhá. Vậy là cái phần nguồn nó ok nhá, để mình test cái phần xem sống cơm thế nào nhá. Để test cái sống cơm những cái nồi này, mình cho thêm một chút nước này, chắc khoảng một bát nước đấy. Bắt đầu lần đầu thì mình test mình cho vừa nước thôi, thì mình test xem nó cạn như nào nhá, cạn khô nhá. Cạn khô thì sẽ ok đấy, mình cho tăng thêm nước, sau lần sau mình test lại mình cho thêm một chút nước nữa, hơn nhiều hơn lần trước nhé, để mình xem cái độ cạn khô của nó là bao nhiêu. Các bạn cứ chọn là nấu nhanh nhá. Đây, nấu nhanh này, bấm bắt đầu. Đấy, các bạn nhìn xem dưa le nó có đóng không nhá. Vì cái phần để nấu nó chín ngon thì nó lại có cả phần cấp điện cho mâm nhiệt nhé, mâm nhiệt nó được đốt nóng liên tục hay không. Đây mình chọn nấu nhanh, chưa thấy đóng ăn dòng nhé, rồi mình bấm nấu nhanh này. Có thể cái dưa le này, cấp mâm nhiệt thường là mình sẽ sau khi bấm nấu nhanh thì nó khoảng một vài giây là nó sẽ đóng dưa le để nó cấp điện cho mâm nó nóng lên. Nhưng mà đây mình chưa thấy gì nhá. Đấy, mình nghe tiếng tạch cái này. Đây, con này khá là lâu, là đang ăn 1000W này. Đấy, dòng 4,27A này. Vậy con này đã ăn mở đóng dòng. Mình sẽ test để xem nước cạn. Nếu nước cạn thì mình sẽ tăng nước, mình sẽ quay cho mọi người xem nhé. Tôi đã chuyển sang ủ nha, để mình mở xem là nó có cạn nước không nha. Mình thấy cái hơi nó vẫn ra này. Có cho một chút nước thôi, nhưng mà nhìn chưa là cạn khô đâu nhá. Vậy con này đúng là đang có tình trạng là cơm chín không đều sống nhá. Cái này thì mình sẽ tháo cái cảm biến đáy nồi này, lối con trở từ khoảng 500 ohm nhá, test luôn 500 ohm, rồi mình sẽ tăng lên, và đến một cái giá trị nào các bạn cứ tăng lên nhá, tăng đến cùng lắm là 1K thôi, đừng tăng quá nhiều nhá, tăng quá nhiều nó cũng không giải quyết được cái vấn đề gì đâu. Mình sẽ thay con trở 500 ohm nhá, rồi mình test cho mọi người xem nhá. Đây là cái dây này, mình dò dây cảm biến này từ đáy nồi vào này. Đấy, mình rút ra nhá, rút ra cho mình cắt bất cứ bên nào cũng được nhá, không quan trọng là bên nào đâu, cứ cắt một bên ra. Mình nối tiếp một con trở 500. Các bạn mà có thể là thử bằng từ 300,
Mình thì thử luôn bằng 500. Thì các bạn có thể thử luôn bằng 700-800, thậm chí là 1 ca luôn nhé, để xem cái lượng cháy nó như nào nhé. Nhưng mình nhìn thế này nó vẫn còn nhiều nước. Thay mình nghĩ là theo kinh nghiệm là thay từ 500 là ok nhá. Let's go. Đây nha, mình đã lối vào này. Mình tạm thời mình nhét cái ghen vào đây để mình che vào để cho nó chống chạm chập các thứ nhá. Chạm nó chập 5V là rất là nguy hiểm đấy, có thể chết vì xử lý luôn đấy. Mình cắm lại vào, lắp vào và test nhá. Mình vẫn cho lượng nước như lúc đấy nhá. Mình test tại chọn lỗ nhanh này. Chờ nó cạn là mình lại quay tiếp nhá. Còn 1 phút nữa chuyển ủ này, hy vọng nó ok, đỡ phải xử lý lại nhá. Đã nghe thì tinh tinh này. Hy vọng tinh tinh tiền về. Đây, không được rồi các bác ạ. Đây. Đấy. Thế này thì nhìn trực quan như thế này thì là khả năng 1K là cũng không được đâu nha các bác nhá. Vậy thì mình sẽ làm gì? Mình phải tháo ra nhá, thay con cảm biến mới, và cần thì mình có xử lý luôn cả cái con cảm biến phần trên này nữa nhá. Đây mình làm cái đơn giản trước, thay cái cảm biến đáy nồi, rồi mình test chưa lối trở nhá, và test nối trở. Nếu không được thì mình lại lối trở lại như mình đang làm như này nhá. Mình sẽ xử lý, và khi kết quả ok mình sẽ quay cho mọi người xem nhé. Cách mình thay nhá, rút ra này, mình sẽ cạy nó lên nhá. Đây nó có cái G ở đây này, đây là có cái để bóp vào nha. Mình cái tô vít mình cạy ra cái hai bên này, chứ bây giờ mà các bác mà tháo 4 cái ốc này ra nó gặp phải ốc han thì thôi cười trừ nhá. Mình gậy cái phần này lên này, để lôi lên là mình hơi hơi kéo lên là nó cũng ra nhá. Đấy, đẩy ra này. Đấy, và tháo được rồi này. Mình thay cái con cảm biến này nhá. Con cảm biến này đang 100K đấy. Mình thay vào lắp lại, test. Test khi thay cảm biến không nhá. Nếu mà nó không ok thì mình sẽ lối trở tiếp nhá. Khi lối trở mà không ok nữa thì mình sẽ can thiệp vào cái mạch, tháo khiển vi xử lý ra, mình kiểm tra nhé. Khi lắp cảm biến rồi mình test cảm biến không thì vẫn bị nhá. Và mình đã tháo cảm biến ra, mình cắt lối tiếp con trở 820 ohm vào, và là kết quả là như này. Sau nó cạn nhé, và mình sẽ test lại bằng cái nhiều nước hơn để cho nó chạy ngon lành hơn. Sau một hồi xử lý nha, thay cảm biến này, mình test vẫn không được. Sau đó vẫn phải lối thêm trở nhá. Đây mình đang nối con trở 820 ohm này, nó khô tương đối rồi. Cơm này cũng sẽ là như này, là cũng khá ok đấy. Cần thì mình sẽ tăng lên chút nữa là cơm nó sẽ hơi nhiều cháy một chút nhá, nhưng đảm bảo cơm nó sẽ ngon nhá. Đây, các bạn thấy video hữu ích thì cho mình một like nhá, comment nhiều để video mình được đề xuất nhiều hơn nhá. Nhớ bật chuông thông báo để mình có nhiều cái động lực để mình ra nhiều video chất lượng hơn nhé. Cảm ơn mọi người đã xem nhé.